Xin chào tất cả bạn và lại là Camin đây. Và chào mừng các bạn đã đến với kênh của mình nè. Mà trước khi vào video thì các bạn đừng nhớ follow Instagram của mình nha. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đặt tên màu tím. Là các bạn bấm vào cho mình thành viên plus. Phần thưởng gì đó mình cũng không biết. Chờ mình tu nhanh ta. Và nó cũng có một cái plus luôn, một cái hộp bé gì đó. Và mình đã giới thiệu xong rồi thì mình sẽ đi chơi gì ta? Không biết đi chơi gì. Mình sẽ đi chơi Opirat nha. Mà trước khi chơi thì mình sẽ tu nhân 2 để cho khỏi bị tốn thời gian cho các bạn nha. Nhân 2 bắt đầu. Có thể thấy là mình đang ở vòng 195. Mình còn 5 vòng nữa. Mình nghe nói là các bạn bảo là vòng này rất là khó, nhưng bây giờ mình sẽ thử. Ôi khó thiệt đó. Dưa thôi mà đã bị rớt rồi. Lên. Vòng này có vẻ hơi khó. Bây giờ mình sẽ cố gắng nha. Đến được rồi. Mình bị tụt xuống á các bạn. Wow. Mình sẽ chiến thắng. Không được. Lần này nha các bạn. Bây giờ xem ta. Lần này mình phải cố gắng được. Hồi nãy mình đứng hơi gần quá. Em chán. Bây giờ mình sẽ không nói chuyện để xem nhân vật của mình có qua được vòng này không nha. Có cách rồi. Bây giờ mình sẽ tốt nhất. Mình đã xem
mình đã phát rồi nè. Nếu các bạn thích video này thì các bạn nhớ cho mình một subscribe nha. Mà các bạn đừng quên, nếu như các bạn muốn chơi cùng mình thì các bạn nhớ là follow kênh Instagram của mình nha, để khi mình có thông báo mới trên Instagram thì các bạn có thể biết. Và cảm ơn các bạn rất nhiều.